Đứng lại. Tiêu Huyền, mày vào cửa mà dám không chào hỏi tao? Đồ phế vật, càng ngày càng to gan nhỉ. Những lời mày vừa nói lại lần nữa xem. Mắng mày là phế vật mà mày còn giận sao? Mày chẳng qua chỉ là một con cún tao nuôi ở nhà họ Diệp thôi. Mày lại dám đánh tao? Chán sống sao? Đánh thì đánh, có vấn đề gì sao? Tiêu Huyền, mày muốn làm gì? Mày đừng có qua đây. Nhớ kỹ, sau này đừng để tao nghe thấy từ phế vật từ miệng mày nữa. Tiêu Huyền, dừng tay cho ta. Thanh Thu, lúc này sao cô ấy lại về rồi? Anh không sao chứ? Anh mau tỉnh lại đi. Diệp Phong, Tiêu Huyền sau khi mất trí nhớ 3 năm trước, trạng thái vẫn luôn không ổn định. Tôi thay anh ấy xin lỗi cậu. Cậu thấy có được không? Cô thay anh ta cũng được thôi. Chỉ cần cô bây giờ quỳ trước mặt tôi, dập đầu 3 cái là được. Dám nói thêm một câu nữa, ngày này năm sau sẽ là ngày giỗ của cậu. Tiêu Huyền, Tiêu Huyền, anh đang làm gì vậy? Mau thả Diệp Phong ra. Sau này anh nói bớt thối tha lại đi. Tốt lắm. Tiêu Huyền, một thằng chồng vô dụng như anh bây giờ lại dám động tay động chân với tôi. Tôi thấy anh chán sống rồi phải không? Còn cả cô nữa, Diệp Thanh Thu. Nếu để bà nội biết cô dung túng cho tên phế vật này động tay đánh tôi xem cô ăn nói với bà nội thế nào. Tiêu Huyền, anh không có việc gì lại đi chọc Diệp Phong làm gì? Anh đấu lại cậu ta sao? Không thử sao biết được. Tin tôi đi, có tôi ở đây. Ở Hải Thành này không ai có thể bắt nạt em được. Anh vẫn nên lo cho bản thân mình trước đi. Em đi đâu vậy? Bà nội sức khỏe không tốt phải nhập viện. Tôi đi thu dọn một ít đồ dùng cá nhân mang đến. Tôi đi cùng em. Tôi đi đóng tiền viện phí trước. Cô đến đây làm gì? Bà nội bị bệnh, tôi đến thăm bà thì sao? Cô không đến chọc bà nội tức giận. Tôi đã cảm ơn trời đất rồi. Diệp Khê, hôm nay tôi đến đây không phải để cãi nhau với cô. Mau nói cho tôi biết bà nội bây giờ thế nào rồi? Bà nội bị bệnh lâu ngày, để lại di chứng. Bây giờ bệnh tình đột ngột bộc phát. Người có thể cứu bà cũng chỉ có viện trưởng Hoàng của bệnh viện thôi. Tôi đi mời ngay. Đứng lại. Viện trưởng Hoàng là một trong những thần y nổi tiếng trong tỉnh. 4 gia tộc lớn ở Hải Thành cũng chưa chắc đã mời được. Diệp Thanh Thu, cô nghĩ cô là ai chứ? Không thử sao biết được. Tình trạng bệnh nhân này vừa mới chuyển biến tốt. Tiếp theo cô nhất định phải đặc biệt chú ý. Trung Đình, 5 năm trước, những gì cần dạy ông tôi đã dạy xong rồi. Tình thầy trò của chúng ta đến đây là hết. Vị tiên sinh này, xin dừng bước. Học sinh Hoàng Trung Đình bái kiến lão sư. Năm đó vì tu luyện Hồng Trần Động Kinh, khi nhập thế tu hành cũng đã từng dạy không ít đệ tử. Không ngờ hôm nay lại có thể gặp ở đây. Trung Đình, lâu rồi không gặp, thật không ngờ sau bao nhiêu năm còn có thể gặp lại lão sư. Cái gì mà lão sư với không lão sư? 5 năm trước ta đã nói rồi, quan hệ thầy trò chúng ta đã hết. Hiện tại ta chẳng qua chỉ là con rể của Diệp gia ở Hải Thành, Tiêu Huyền mà thôi. Lễ không thể bỏ. Năm đó nếu không nhờ lão sư dạy dỗ, sao có Hoàng mẫu ta ngày hôm nay? Con rể Diệp gia, lẽ nào ngài chính là thằng ngốc ở rể? Mấy năm nay ầm ĩ xôn xao, gây náo loạn ở Hải Thành. Nếu Hải Thành không có Diệp gia thứ hai, vậy người trong lời đồn chính là tôi. Cái gì? Với thành tựu của lão sư, sao có thể chỉ là một Diệp gia nhỏ bé có thể chế giễu được? Lão sư, tôi sẽ dẫn người đến Diệp gia ngay, thay ngài đòi lại công đạo này. Không sao. Dù sao đi nữa, hiện tại tôi cũng là con rể Diệp gia.
Tiêu Huyền, anh giỏi nhỉ, lại dám cầm chiêu bài của Diệp gia gia lừa gạt khắp nơi. Láo xược, ngươi là ai, lại dám bất kính với Tiêu tiên sinh? Tiêu tiên sinh, lão già. Tiêu Huyền chẳng qua chỉ là con rể Diệp gia ta mà thôi, hắn cũng xứng được gọi là tiên sinh sao? Hoàng Trung Đình ta hành y nhiều năm, còn chưa từng có ai dám nghi ngờ ta như vậy. Ngươi là người của nhà nào ở Hải Thành? Gọi trưởng bối trong nhà ngươi đến đây. Hoàng Trung Đình, ngài là viện trưởng Hoàng. Sao anh lại ở cùng viện trưởng Hoàng? Ta và viện trưởng Hoàng có quen biết, vừa hay đi ngang qua nên chào hỏi một tiếng. Tiêu Huyền, một tên vô dụng như ngươi sao có thể quen biết viện trưởng Hoàng? Nói, có phải ngươi uy hiếp viện trưởng Hoàng rồi không? Dám bất kính với Tiêu tiên sinh, ngươi mau chóng rời khỏi bệnh viện ngay lập tức. Chúng tôi không hoan nghênh loại người như cô. Viện trưởng Hoàng, tôi 3 năm nay đánh tôi rất sướng tay đúng không? Tiêu Huyền, anh muốn làm gì? 3 năm nay cô coi thường ta, nhục mạ ta, không ngờ sẽ có ngày hôm nay chứ. Tiêu Huyền, anh đừng làm loạn, nếu không đừng trách ta không khách khí với anh. Không khách khí với tôi, cô cũng xứng. Còn có lần sau, tay nào đánh người, phế tay đó. Cút. Tiêu Huyền, Diệp Khê, cô ta, Diệp Thanh Thu, cô đừng ở đây giả mù sa mưa với tôi. Còn có anh, Tiêu Huyền, đừng quên, 3 năm trước là Diệp gia ta xem trọng anh, thấy anh đáng thương mới giữ lại. Bây giờ anh lại dám động tay đánh ta. Anh chờ đó. Tiêu Huyền, hôm nay anh như vậy chính là đắc tội Diệp Phong và Diệp Khê tỷ đệ bọn họ. Nếu không phải Diệp gia 3 năm trước giữ lại ta, hôm nay bọn họ ngay cả tư cách đứng ở đây nói chuyện cũng không có. Tiêu Huyền, anh khôi phục trí nhớ rồi. Yên tâm đi, dù anh có biến thành thế nào đều là chồng của em mà. Ai muốn anh làm chồng chứ? Năm đó nếu không phải ông nội yêu cầu, em mới không gả cho anh. Được rồi, nói chính sự trước đi. Viện trưởng Hoàng, lần này tôi đặc biệt đến tìm ngài, hy vọng ngài có thể cứu bà nội tôi. Cứu người? Y thuật của thầy không phải giỏi hơn tôi sao? Đương nhiên có thể. Trước tiên dẫn ta đi xem Diệp lão thái quân thế nào đã, ta nhất định sẽ toàn lực tương trợ. Viện trưởng Hoàng, bệnh tình của bà nội tôi rốt cuộc là thế nào rồi? May mắn không làm nhục mạnh, tôi đã cho Diệp lão thái quân châm cứu rồi, chờ lát nữa sẽ kê thêm vài thang thuốc bổ khí dưỡng sinh. Không bao lâu nữa Diệp lão thái quân sẽ khỏi bệnh thôi. Cảm ơn viện trưởng Hoàng, vô cùng cảm kích. Diệp tiểu thư, cô nói vậy làm tôi thấy hổ thẹn quá. Nếu không có Tiêu tiên sinh thì sẽ không có Hoàng Trung Đình ngày hôm nay. Tôi làm những điều này đều là nên làm. Tiêu Huyền, thuộc hạ cung nghênh Thiên Vương. Thiên Vương, tổng đốc Hải Thành mời Thiên Vương tham gia dạ tiệc cấp cao. Từ chối, lần này chúng tôi đến Hải Thành chỉ để nghênh đón tôn thượng trở về, những việc còn lại đều chờ tôn thượng an bài. Vâng. Thuộc hạ Lãnh Nhược Băng bái kiến tôn thượng. 3 năm tôi không có ở đây, tình hình chiến sự ở Bắc Cảnh thế nào? Khởi bẩm tôn thượng, 3 năm trước khi ngài mất tích, các thế lực ở Bắc Cảnh đều đang ẩn mình, nhưng năm nay bọn chúng bắt đầu dục dịch. Đương nhiên chỉ cần tôn thượng chịu hồi quy, những thế lực không an phận này nhất định sẽ lại chìm vào im lặng. Trước cứ đợi chuyện ở Hải Thành kết thúc đi. Tôn thượng, chỉ cần ngài ra lệnh một tiếng, thuộc hạ lập tức dẫn toàn bộ thuộc hạ của Huyền Thiên Điện tiêu diệt tất cả những kẻ đã ức hiếp ngài trong 3 năm qua. Nhược Băng, cô đừng quên đây là Long Quốc, cái kiểu ở hải ngoại kia đừng mang về trong nước. Nhưng mà đã đến rồi, vậy thì giải quyết luôn chuyện ở đây đi. Ngài nói là Tiêu gia ở Đế Đô sao? Là thuộc hạ nhiều lời, xin tôn thượng thứ tội. Thôi, đứng dậy đi, cô cũng chỉ là trung thành với chủ mà thôi. Tuyên bố xuống, kể từ hôm nay Huyền Thiên Điện nhập thế. Bà nội, còn dẫn Tiêu Huyền đến thăm bà, còn dẫn Tiêu Huyền đến thăm ta. Ta không dám nhận đâu.
Diệp Thanh Thu còn lại dám dung túng cho Tiêu Huyền động tay đánh Diệp Phong và Diệp Khê. Nếu không phải Diệp Khê mời viện trưởng Hoàng ra tay cứu lấy cái thân già này của ta, có phải là con muốn tạo phản rồi không? Diệp Khê mời viện trưởng Hoàng ra tay. Bà nội, không phải như vậy đâu. Rõ ràng là Tiêu Huyền. Sao? Chẳng lẽ con muốn nói Tiêu Huyền không động tay đánh chúng nó? Hay là nói con cảm thấy là Diệp Khê cướp công của con? Bà nội, con, Diệp Thanh Thu. Mấy ngày ta ở bệnh viện, cháu có đến bệnh viện thăm ta một lần nào không? Ta thấy cháu là chỉ mong ta trầu trời sớm đi thôi. Bà nội, không phải như vậy. Cháu bị Diệp Khê sắp xếp đi. Đủ rồi, ta không muốn nghe cháu giải thích. Lão Thái Quân, bà sẽ không thật sự cho rằng viện trưởng Hoàng là Diệp Khê mời đến chứ? Đương nhiên. Chẳng lẽ một thằng ở rể như cậu còn có thể mời được viện trưởng Hoàng, một nhân vật lớn như vậy sao? Diệp Khê, cô nói là cô mời viện trưởng Hoàng đến. Tiêu Huyền, ý của cậu là gì? Chẳng lẽ tôi còn lừa bà chắc? Đủ rồi Diệp Khê, cháu ngồi xuống trước đi. Chuyện ngày hôm nay đến đây thôi. Còn về cậu, trong thời gian tôi nằm viện, động tay đánh Diệp Khê và chị em nó, không có lớn nhỏ tôn ti, lập tức quỳ xuống xin lỗi tôi. Bà nội, Tiêu Huyền anh ấy không cố ý, anh ấy còn nói thêm một câu nữa. Cháu cùng nó quỳ. Lão Thái Quân, tôi nể mặt Thanh Thu mới gọi bà một tiếng Lão Thái Quân. Bà đừng có được voi đòi tiên. Tiêu Huyền, cậu chỉ là một con cún Diệp gia tôi nuôi, dám bất kính với bà nội như vậy, sống chán rồi phải không? Chỗ này có phần cho cậu nói sao? Cậu, Tiêu Huyền, cậu quá cản rỡ rồi. Đây là ở Diệp gia. Diệp gia thì sao? Người Diệp gia cao hơn người khác một bậc chắc. Cậu cút cho tôi. Cút khỏi cửa Diệp gia tôi. Bảo tôi cút. Lão Thái Quân, hy vọng các người nhớ kỹ những lời đã nói ngày hôm nay, đừng hối hận. Thanh Thu, chúng ta đi. Bà nội, bà xem hai vợ chồng họ kia, bây giờ càng ngày càng không coi bà ra gì nữa rồi. Cầm miệng. Cái tên phế vật kia đánh cậu, cậu không biết đánh trả lại sao? Bà nội, chuyện này cũng không thể trách Diệp Phong được. Hơn nữa, lần này tìm Diệp Thanh Thu đến vốn là thương lượng việc giành lấy hợp tác với tập đoàn Trương Thị. Bây giờ cô ta đi rồi, chúng ta thì sao chứ? Lần hợp tác với tập đoàn Trương Thị này, chúng ta nhất định phải có được. Cô ta là Diệp Thanh Thu, chỉ cần một ngày còn là người của Diệp gia thì phải nghe theo sự sắp xếp của Diệp gia tôi. Thanh Thu, chúng ta cũng lâu rồi không gặp mặt. Nào, cùng nhau uống một ly. Trương thiếu gia, chúng ta vẫn nên bàn hợp đồng trước đi. Bàn xong hợp đồng, tôi sẽ cùng ngài uống rượu sau. Ngài thấy thế nào? Thanh Thu, chúng ta khó khăn lắm mới có một bữa ăn, đừng nên nói những chuyện mất hứng đó nữa. Tôi hứa với cô, chỉ cần tối nay cô vui vẻ ở bên tôi, cái hợp đồng này tôi sẽ ký ngay lập tức. Trương thiếu gia, tôi đã kết hôn rồi, xin anh tự trọng. Kết hôn rồi thì không thể ly hôn sao? Chẳng lẽ cô thật sự thích thằng ngốc Tiêu Huyền đó? Chỉ cần cô theo tôi sẽ khiến Diệp gia cô trở nên giàu có. Không, Tiêu Huyền bây giờ không còn ngốc nữa. Trương thiếu gia, hôm nay nếu như ngài không muốn bàn hợp đồng, vậy tôi xin phép đi trước. Chỉ cần hôm nay cô dám bước chân ra khỏi căn phòng này nửa bước, ngày mai tập đoàn Diệp Thị sẽ nhận được vô số hợp đồng hủy bỏ từ các nhà cung cấp. Diệp Thanh Thu, cô không muốn tập đoàn Diệp Thị phá sản chứ? Có phải chỉ cần tôi uống ly rượu này, anh sẽ ký hợp đồng với tôi không? Không vấn đề. Trương thiếu gia, bây giờ có thể ký. Thanh Thu ơi Thanh Thu, quả nhiên tập đoàn Diệp Thị là điểm yếu của cô.
Nhưng không sao. Qua đêm nay, chúng ta sẽ là người một nhà. Buông tay. Thằng phế vật như mày mà cũng dám đến đây sao? Nhưng cũng tốt. Hôm nay tôi sẽ giải quyết mọi chuyện một lần luôn. Giải quyết. Người đâu? Bắt thằng phế vật này lại cho tao. Tao muốn nó tận mắt chứng kiến Diệp Thanh Thu, con tiện nhân này, giống như một con mèo nhỏ đáng yêu, nằm dưới thân tao cầu hoan. Chán sống. Sợ gì? Lên đi. Tiếp theo, đến lượt mày. Tiêu Huyền, nếu mày dám động vào tao, Trương gia tao sẽ không tha cho mày đâu. Trương gia, mày một kẻ sắp mất mạng cũng không thấy được đâu. Tiêu Huyền, Tiêu Huyền, tôi sai rồi. Tiêu Huyền, anh buông ra. Tiêu Huyền, khí mạch nóng rực phải chữa trị ngay. Nóng quá. Bình tĩnh, ta dẫn em đi ngay. Tiêu Huyền, ngươi muốn làm gì? Tiêu Huyền, tốt nhất ngươi nên lấy mạng ta đi. Nếu không, ta sẽ không tha cho ngươi đâu. Còn dám có lần sau. Em đợi ta một lát, ta đi chuẩn bị ngân châm. Đừng đi. Tỉnh rồi sao? Bữa sáng ta làm xong rồi, ra ăn cơm thôi. Tiêu Huyền, chúng ta đã hủy hợp đồng với tập đoàn Trương Thị rồi, còn đắc tội Trương Thiên Tứ. Anh nói xem, hắn có ra tay với tập đoàn Diệp Thị không? Đây chính là tâm huyết cả đời của ông nội. Yên tâm đi, có ta lo tất cả. Hai đứa khốn kiếp kia, quỳ xuống cho ta. Bà nội, chúng cháu không làm sai chuyện gì. Dựa vào cái gì mà bảo chúng cháu quỳ? Dựa vào cái gì? Các người đắc tội đại thiếu gia Trương gia. Bây giờ các nhà cung cấp lớn ở Hải Thành đều muốn hủy hợp tác với Diệp gia ta. Tập đoàn Diệp Thị của chúng ta sắp phá sản rồi. Các người có biết không? Nếu như chỉ có thể dựa vào một người phụ nữ để duy trì cái gọi là thể diện của tập đoàn Diệp Thị, vậy thì thà để nó phá sản còn hơn. Cậu to gan. Lão Thái Quân, vì bà là bà nội của Thanh Thu nên ta tôn trọng bà. Nhưng bà còn chưa có tư cách dựa vào tuổi tác để lên mặt với ta. Chẳng phải chỉ là một hợp đồng của Trương gia thôi sao? Chúng ta sẽ bù lại một cái tốt hơn. Về phần những chuyện khác, sau ngày hôm nay đều sẽ được giải quyết hết. Tiêu Huyền, cậu chỉ là con rể của Diệp gia ta, cũng dám ăn nói ngông cuồng như vậy. Đó chính là Trương gia ở Hải Thành đó. Cậu chọc nổi chắc. Không thử sao biết được. Có người nói phét không sợ lưỡi vấp phải răng. Diệp tổng, Trương thiếu gia của tập đoàn Trương Thị hiện đang ở phòng họp công ty chúng ta, nói là đến xin lỗi. Cái gì? Trương thiếu, ngài đây là... Thanh Thu, hôm nay tôi đến đây là để xin lỗi cô. Chuyện hôm qua, thực sự xin lỗi. Xin lỗi cô. Xin cô tha thứ cho tôi. Trương thiếu,
anh. Nếu cô không tha thứ cho tôi sẽ không đứng dậy đâu. Trương Thiếu Anh đứng lên trước đi. Thanh Thu, chuyện hôm qua là tôi không đúng, là tôi vô liêm sỉ, là tôi hèn hạ. Nếu cô tha thứ cho tôi sẽ lập tức truyền tin ra ngoài, để tất cả các nhà cung cấp khôi phục hợp tác với Diệp Thị. Đây là hợp đồng dự án của tập đoàn Trương Thị. Chỉ cần cô đồng ý, tôi sẽ ký hợp đồng với cô ngay. Còn ngây ra đó làm gì? Mau đồng ý đi chứ. Trương Thiếu, ta tha thứ cho anh. Thế nào? Chuyện đã ổn thỏa chưa? Xong rồi. Nhưng mà Gia, rốt cuộc là tại sao? Tại sao ta phải đến đây để xin lỗi tập đoàn Diệp Thị? Cầm miệng. Tập đoàn Diệp Thị đã được một tập đoàn đa quốc gia để mắt tới. Ta không cần biết con đối với người khác như thế nào. Đừng bao giờ làm bất cứ điều gì bất lợi cho tập đoàn Diệp Thị nữa. Đã biết. Mặc dù không thể động đến tập đoàn Diệp Thị, nhưng Tiêu Huyền, Diệp Thanh Thu, ta tuyệt đối sẽ không bỏ qua. Chuyện của nhà họ Trương sáng nay làm không tệ, Tạ Tôn Thượng khen ngợi. Thế lực của Huyền Thiên Điện đã chuyển giao đến đâu rồi? Ngoại trừ những tướng sĩ bảo vệ biên cương ra, toàn bộ thế lực dưới trướng Huyền Thiên Điện đều đã được chuyển về trong nước. Theo yêu cầu của ngài, sau 3 ngày nữa, tập đoàn Kình Thiên thuộc Huyền Thiên Điện sẽ chính thức đặt trụ sở tại Hải Thành. Rất tốt. Thanh Thu, ta nhất định sẽ khiến em trở thành người phụ nữ hạnh phúc nhất của cả Hải Thành này. Sao lại là cô? Lãnh tổng, chẳng phải ngài bảo tập đoàn Diệp Thị chúng tôi chiều nay đến để bàn chuyện hợp tác dự án sao? Tôi mời Diệp Thanh Thu, không phải cô. Lãnh tổng, tôi là chị của Diệp Thanh Thu mà. Chức vụ ở tập đoàn Diệp Thị cũng cao hơn cô ấy, thích hợp để bàn chuyện hợp tác với tập đoàn Kình Thiên hơn. Tôi không muốn phải nhắc lại lần thứ hai. Hoặc là để Diệp Thanh Thu đến nói chuyện với tôi, hoặc là tập đoàn Kình Thiên chúng tôi chính thức hủy bỏ hợp tác với tập đoàn Diệp Thị các người. Việc nhà họ Diệp các người đột nhiên đổi người là không hề xem tập đoàn Kình Thiên chúng tôi ra gì đúng không? Còn tiện nhân Diệp Thanh Thu này có tư cách gì đại diện cho Diệp Thị? Diệp tiểu thư, xin hỏi cô đến chưa? Sao anh biết được mọi chuyện sẽ có chuyển biến? Có lẽ người ta coi trọng năng lực, còn năng lực của em thì ai cũng thấy rõ rồi. Cô ta nói gì trong điện thoại? Lãnh tổng nói đích thân cô ấy xuống đón tôi. Tiêu Huyền, anh nói xem tập đoàn Kình Thiên rốt cuộc coi trọng điều gì ở tập đoàn Diệp Thị chúng ta? Tại sao trong số rất nhiều công ty muốn hợp tác với tập đoàn Kình Thiên, cô ấy lại cứ nhất định chọn Diệp Thị chúng ta? Có lẽ là vì em cười lên rất xinh đẹp đấy. Con gái hay cười thì vận may sẽ không tệ đâu. Xin hỏi cô là Diệp Thanh Thu tiểu thư phải không? Vâng, là tôi, mời cô đi theo tôi. Tiêu tổng đích thân dặn dò, lần này tập đoàn Kình Thiên của chúng ta hợp tác thương mại với tập đoàn Diệp Thị đều do đích thân tôi và cô đối ứng. Tiêu tổng, đúng vậy, hợp đồng chúng tôi đã chuẩn bị xong. Sau khi ngài xem qua, chỉ cần cảm thấy phù hợp với tập đoàn Diệp Thị thì trực tiếp ký tên lên trên là được. Lãnh tổng, ngài không đùa với tôi đấy chứ? Chúng ta còn chưa bắt đầu bàn về hạng mục hợp tác, ngài đã bằng lòng ký hợp đồng với tôi rồi. Đây là vì sao? Ở đây có người ngoài không tiện nói chuyện, tôi dẫn ngài lên lầu nhé. Diệp tổng, thật sự ngại quá đi, lại khiến cô thất vọng rồi. Tiêu Huyền, các người chờ đó cho tôi. Đây chẳng phải là đại công thần của tập đoàn Diệp Thị chúng ta sao? Diệp Phong, cậu đang bóng gió ai đấy? Bóng gió? Tôi đâu dám. Dù sao thì cô cũng đã bàn được chuyện hợp tác với tập đoàn Kình Thiên rồi mà. Giỏi thật đấy. Nhưng mà tôi nghe nói người phụ trách tập đoàn Kình Thiên này là một người phụ nữ. Chuyện này Tiêu Huyền hẳn là đã bỏ ra không ít công sức đấy nhỉ? Cậu tiếc thật, lãnh tổng của tập đoàn Kình Thiên này đã không để ý đến tôi. Nếu không thì còn đến lượt các người làm gì? Diệp Phong, cậu đang nói cái gì vậy? Diệp Thanh Thu, cô đừng tưởng rằng cô giành được
Hợp đồng của tập đoàn Kình Thiên là có thể dẫm lên đầu tôi. Diệp thị bây giờ còn chưa đến lượt cô lên tiếng. Cậu, đủ rồi. Chuyện gì vậy? Bà nội, vừa nãy cháu đã nói vài câu với Tiêu Huyền, cô ta liền tát cháu một cái. Cô lại dám vì người ngoài như Tiêu Huyền mà đánh em trai của cô, lập tức xin lỗi Diệp Phong. Bà nội, chuyện này rõ ràng là Diệp Phong sai trái trước. Hơn nữa, Tiêu Huyền không phải là người ngoài. Cô còn dám cãi? Lão Thái Quân, vì bà là bà nội của Thanh Thu nên tôi đã hết lần này đến lần khác nhẫn nhịn. Nhưng xin bà đừng quá đáng. Tôi dạy dỗ con cháu trong nhà thì liên quan gì đến cậu? Cậu còn không buông tay ra. Diệp Thanh Thu, Tiêu Huyền vô phép vô tắc như vậy. Đây là người chồng tốt mà cô dạy ra đấy sao? Bà nội, xin lỗi. Tiêu Huyền anh ấy cũng chỉ là muốn bảo vệ cháu thôi. Anh ấy không cố ý. Sao? Nghe ý cô nói là nói bà già này làm sai, hay là nói bây giờ cái nhà này do Diệp Thanh Thu cô làm chủ rồi? Bà già này còn chưa chầu trời đâu. Bà nội, cháu không có ý đó. Cô không cần phải giải thích với tôi. Hôm nay tôi đến đây là để thông báo cho cô, vì hợp tác với tập đoàn Kình Thiên đã giành được rồi. Dự án này cô đừng nhúng tay vào nữa. Bà nội, con không cần nói nhiều nữa. Sau này những việc liên quan đến tập đoàn Kình Thiên cứ giao cho Diệp Khê làm. Cô đừng quên, Diệp Khê mới là tổng giám đốc của tập đoàn Diệp Thị. Lão Thái Quân, tôi không ngờ các người còn có bộ mặt trơ trẽn như vậy. Hay đấy. Tiêu Huyền, đang nói linh tinh gì vậy? Hợp đồng là Thanh Thu ký được. Kết quả vừa ký xong hợp đồng thì ngay lập tức đá Thanh Thu ra khỏi cuộc chơi, để Diệp Khê đến nhận công lao này. Lão Thái Quân, bà tính toán quá hay rồi. Cầm miệng. Chuyện Diệp gia tôi từ khi nào đến lượt một người ngoài như cậu đến phán xét? Bây giờ tôi vẫn là chủ của nhà họ Diệp. Lão Thái Quân, người thực sự muốn làm như vậy sao? Sao? Chẳng lẽ cậu cho rằng Diệp gia rời khỏi Diệp Thanh Thu thì sẽ không xoay chuyển được nữa sao? Đúng vậy. Còn tưởng rằng mình giỏi giang lắm chứ. Đủ rồi, đừng nói nữa. Tiêu Huyền, chúng ta đi thôi. Để Diệp Khê đi giao thiệp với tập đoàn Kình Thiên. Rất tốt. Hy vọng đến lúc đó các người ngàn vạn lần đừng hối hận. Người nhất định phải làm chủ cho cháu đó. Cháu tiếp nhận hạng mục của tập đoàn Kình Thiên, căn bản là không có ai để ý đến cháu cả. Chuyện này nhất định là Diệp Thanh Thu giở cho quỷ ở sau lưng. Cái gì? Cháu đừng khóc nữa. Chuyện này bà nhất định sẽ làm chủ cho cháu. Cảm ơn bà nội. Cháu biết ngay là bà tốt với cháu nhất mà. Công thần của chúng ta đến rồi. Nhưng mà Tiêu Huyền, sao anh lại vào đây tay không thế? Quà của ta còn đang trên đường tới, cần một chút thời gian nữa mới đưa đến được. Ta thấy là do anh mua quà quá rác rưởi nên không dám đem ra ở bữa tiệc. Diệp Thanh Thu, tôi biết cô ký được hợp đồng của tập đoàn Kình Thiên thì có công lao, nhưng hôm nay là tiệc mừng thọ của bà nội. Cô không mang quà đến, có phải là quá không xem bà nội ra gì rồi không? Không phải đâu, quà Tiêu Huyền mua thật sự đang trên đường đến. Chờ một lát sẽ có người mang đến ngay thôi, không cần phải rảo biện. Diệp Thanh Thu, tôi thấy các người là vì món quà mua quá tệ rồi, ngại quá không dám mang ra. Xem cái này. Đây chính là chiếc vòng tay này tôi ngàn cay vạn đắng nhờ người mang từ Myanmar về. Giá trị 3 triệu. 3 triệu đó. Tiêu Huyền, tôi thấy anh đó cả đời này cũng chưa từng thấy nhiều tiền như vậy đâu nhỉ. Vẫn là Diệp Phong có tâm. Vòng tay 3 triệu tệ nói mua là mua ngay. Nhìn Tiêu Huyền ngốc nghếch kia kìa.
Tôi nhớ năm ngoái ở tiệc mừng thọ, cậu ta từ cửa hàng quà tặng bên ngoài tùy tiện mang một món quà đến. Diệp Thanh Thu sao lại gả cho một tên phế vật như vậy chứ? Thật đáng tiếc. Các người đủ rồi đấy. Diệp Phong, cậu có tiền là việc của cậu, không cần ở đây khoe khoang. Thanh Thu, chẳng qua chỉ là một chiếc vòng đế vương lục giả mà thôi, chúng ta không cần thiết cãi nhau với cậu ta làm gì. Giả sao? Đồ phế vật nhà ngươi, mở to mắt của ngươi ra mà nhìn cho kỹ. Chiếc vòng tay ta bỏ 3 triệu tờ ra mua, sao có thể là giả được? Cậu làm gì vậy? Chiếc vòng tay 3 triệu tệ này há lại là thứ phế vật như cậu có thể chạm vào. Loại vòng tay đế vương lục giả này, giá thị trường đã là từ 300.000 đến 500.000 1 gam. Tôi muốn hỏi, bạn của cậu và cậu tốt đến mức nào mà một chiếc vòng tay có giá thị trường khoảng 12 triệu tệ, đế vương lục, lại hạ giá bán rẻ cho cậu với giá 3 triệu tệ? Không thể nào. Bạn tôi không thể lừa tôi. Vòng đế vương lục thật sự bên trong thường có tạp chất, còn cái tôi đang cầm trên tay đây gần như không có tạp chất. Rõ ràng là đã qua xử lý đặc biệt. Các chất hóa học chứa bên trong đều lâu sẽ gây hại cho cơ thể. Hiện tại tôi quả thật không có quà, nhưng cậu lại tặng một chiếc vòng hàng giả cho lão thái quân, gây hại cho sức khỏe của lão thái quân. Diệp Phong, cậu có ý đồ gì? Tiêu Huyền, đủ rồi. Bà nội, cháu không có. Đưa cho ta xem nào. Cái này là thật, chỉ là không phải là vòng tay đế vương lục, mà chỉ là vòng tay mãn lục gần với băng chủng mà thôi. Cháu trai, ta rất thích món quà này. Lão thái quân, bà, Tiêu Huyền, đừng nói nữa. Bà nội, thật sự xin lỗi. Tiêu Huyền căn bản không hiểu về ngọc, anh ta nói lung tung, xin người đừng để ý. Tiêu Huyền, mau xin lỗi Diệp Phong đi. Tiêu Huyền, ngẩn người ra làm gì? Xin lỗi đi chứ. Đồ phế thải. Cho dù vòng tay tôi mua là giả đi chăng nữa thì sao chứ? Tôi đây là cháu đích tôn của bà nội, còn cậu chỉ là một kẻ ở rể của nhà họ Diệp tôi mà thôi. Cậu nói xem, bà ấy sẽ giúp ai? Nếu tôi không xin lỗi thì sao? Tiêu Huyền, cậu hỗn xược. Hôm nay là đại thọ 80 tuổi của tôi, không phải nơi để cậu tác oai tác quái. Cút ngay cho tôi. Diệp lão thái quân thật là uy phong nhỉ. Bà muốn ai cút đi? Tiêu Huyền, đây là tìm đâu ra diễn viên thế? Chắc không phải là tình nhân bé nhỏ của anh đấy chứ? Chuyện nhà họ Diệp tôi khi nào thì đến lượt một người ngoài như cô ở đây chỉ trỏ. Im miệng, mau quỳ xuống. Xin lỗi lãnh tổng. Chị, sao tự nhiên lại đánh em? Bảo quỳ thì cứ quỳ đi. Lãnh tổng, về việc hợp tác với tập đoàn Kình Thiên. Tập đoàn Kình Thiên chúng tôi chỉ hợp tác với Diệp Thanh Thu tiểu thư. Lần sau mà tôi còn thấy cô đến tập đoàn Kình Thiên, tôi sẽ trực tiếp hủy bỏ hợp tác với nhà họ Diệp. Lãnh tổng đích thân đến, thật là vinh hạnh lớn cho ta. Không cần đâu, tôi không phải đến để chúc thọ bà. Nhà họ Diệp các người còn chưa có tư cách đó. Tiêu tiên sinh, đồ ngài cần tôi đã mang đến rồi. Đồ đã đưa đến rồi thì cô cứ về trước đi. Vâng. Tiêu Huyền, sao cậu lại quen biết lãnh tổng của tập đoàn Kình Thiên? Lão thái quân, quan hệ giữa tôi và lãnh tổng thế nào? Hình như không liên quan đến bà thì phải. Quà đã đưa đến rồi. Nếu lão thái quân không hoan nghênh chúng tôi, vậy chúng tôi xin cáo từ. Bà nội, các người xem Tiêu Huyền kia,
Bây giờ hắn càng ngày càng không coi bà ra gì nữa rồi. Im miệng. Bà nội. Trước khi điều tra rõ quan hệ giữa Lãnh Nhược Băng và Tiêu Huyền thì không ai được phép nói bất cứ điều gì xấu về Tiêu Huyền trước mặt tôi nữa. Bà nội, hay là chúng ta cứ xem thử Tiêu Huyền đưa đến là cái gì đi. Đây chẳng phải là một bức tự họa thôi sao? Cùng lắm cũng chỉ đáng vài đồng bạc lẻ mà thôi. Nếu tôi không nhìn nhầm, đây hẳn là bức Hoa Điểu Sơn Cư Đồ của họa sĩ Đường Tông thời Đường. Và năm trước, một bức tranh cùng loại đã từng được nhà đấu giá bán với mức giá cao ngất ngưỡng là 45 triệu. Cái gì? Trương thiếu, cậu xem kia có phải là Diệp Thanh Thu và thằng chồng phế vật của cô ta không? Xin lỗi, trang phục của hai vị không phù hợp với yêu cầu dùng bữa tại đây của chúng tôi. Mời hai vị rời khỏi. Bọn họ cũng giống như chúng ta, tại sao bọn họ lại được vào? Hai vị kia là hội viên đồng của Đế Vương Các chúng tôi, mỗi năm đều phải nộp 500.000 tệ phí hội viên. Đãi ngộ đương nhiên không giống. Còn như các người, tôi đoán cả đời này cũng không có tư cách bước vào cửa Đế Vương Các. Thanh Thu, thật trùng hợp, em cũng ở đây sao? Trương Thiên Tứ, anh đến đây làm gì? Thanh Thu, Đế Vương Các này không tầm thường đâu. Chắc em không hy vọng thằng phế vật Tiêu Huyền này dẫn em vào đâu nhỉ? Trương Thiên Tứ, ý anh là gì? Tôi chỉ muốn nói với em rằng thằng phế vật Tiêu Huyền không đáng tin. Em theo tôi còn hơn. Tôi có thẻ vàng của Đế Vương Các, tôi có thể dẫn em vào. Không cần Trương đại thiếu gia nhọc lòng. Tiêu Huyền, chúng ta đổi nhà hàng khác ăn cơm đi. Không cần. Có phải là chỉ cần có thẻ hội viên Đế Vương Các chúng ta là có thể vào được? Đương nhiên. Tiêu Huyền, thẻ hội viên của Đế Vương Các rẻ nhất cũng phải 500.000 một năm. Anh có tiền sao? Nếu như tôi có thì anh làm sao? Nếu như thằng phế vật anh thật sự có, tôi lập tức quỳ xuống xin lỗi. Vậy thì bây giờ anh có thể quỳ rồi đấy. Tiêu Huyền, tôi chưa từng nghe nói Đế Vương Các còn có thẻ hội viên màu đen. Làm người ấy mà vẫn là nên thành thật một chút. Tôi ở Đế Vương Các mấy năm rồi, chưa từng thấy thẻ hội viên màu đen bao giờ. Vị tiên sinh này, cái kết cục mạo danh hội viên Đế Vương Các của chúng tôi, anh nên nghĩ cho kỹ đi. Láo xược. Lâm tổng, sao ngài lại đến đây? Tôi mà không ra. Chủ Đế Vương Các, sao biết được cậu đang ở đây làm hỏng danh tiếng của Đế Vương Các của tôi? Vị tiên sinh này, tôi có thể xem thẻ của ngài một chút được không? Không sai, đây là thẻ đen tối thượng của Đế Vương Các tôi. Trên toàn cầu chỉ có 10 chiếc thẻ đen. Lâm tổng, cô không đùa đấy chứ? Sao tôi không biết còn có loại thẻ đen tối thượng này nữa? Anh không biết không có nghĩa là không có. Bây giờ tôi có thể vào trong được chưa? Được chứ, tôi lập tức dẫn ngài vào. Không cần đâu. Anh không phải vừa nói cả đời này của tôi đều không có tư cách bước vào Đế Vương Các nửa bước sao? Tiên sinh Tiêu, là tôi coi thường ngài. Tôi xin lỗi ngài, ngài đại nhân đại lượng tha cho tôi. Xin ngài tha cho tôi lần này đi. Lâm tổng, cô xem chuyện này tôi phải xử lý thế nào đây? Ngài yên tâm, nhất định sẽ cho ngài một câu trả lời thỏa đáng. Cậu lại đây. Lâm tổng, phải cứu tôi đó. Đồ khốn kiếp, cậu bị sa thải, đến phòng tài vụ lĩnh lương, sau đó thì cút đi. Lâm tổng, tôi... Sao lại như vậy? Thiếu gia Trương, có phải là anh nên thực hiện lời hứa của anh rồi không? Tiêu Huyền, anh đừng quá đáng.
Nếu như anh không muốn quỳ, tôi có thể giúp anh. Tiêu Huyền, nên tha thứ cho người ta thì hãy tha thứ. Nếu như hôm nay tôi không có tấm thẻ đen này, anh sẽ tha cho tôi sao? Quỳ xuống cho tôi. Tiêu Huyền, anh đã làm gì tôi vậy? Tôi đã nói rồi, nếu như anh không muốn quỳ xuống, tôi sẽ giúp anh. Được, chuyện hôm nay tôi nhớ kỹ rồi. Chậm đã. Lâm tổng, cô còn có chuyện gì sao? Bây giờ tôi đại diện cho Đế Vương Các chính thức thông báo cho anh, Trương gia các anh tư cách hội viên ở Đế Vương Các đã bị hủy bỏ. Lâm tổng, cô không thể làm như vậy. Nếu như để bố tôi biết được, ông ấy sẽ đánh tôi mất. Người đâu? Lâm tổng, đem mấy người này đuổi ra ngoài cho tôi, vĩnh viễn không được bước vào Đế Vương Các của tôi nửa bước. Lâm tổng, Trương gia tôi mỗi năm đều cung cấp 2 triệu phí hội viên cho Đế Vương Các. Cô không thể đối xử với tôi như vậy. Huống hồ, Đế Vương Các của cô tuy thế lớn, nhưng Trương gia tôi ở Hải Thành cũng không phải là để người khác tùy ý bắt nạt. Nghe ý của anh, Trương gia anh là muốn khai chiến với Đế Vương Các của tôi sao? Tôi cút đi, về hỏi lại ông già nhà anh xem ông ta có dám nói những lời này trước mặt tôi không. Tiên sinh Tiêu chê cười rồi. Dẫn đường đi. Tiêu Huyền, anh và Tiêu tổng của tập đoàn Kình Thiên chẳng lẽ là anh em ruột sao? Nếu không thì sao lại có thể đưa cho anh tấm thẻ hội viên? Giới hạn toàn cầu chỉ có 10 cái. Tôi cũng không ngờ tấm thẻ đó lại hiếm có đến vậy. Tiêu Huyền, em đột nhiên rất tò mò, trước đây anh rốt cuộc làm gì? Từ sau khi anh khôi phục trí nhớ, em càng ngày càng nhìn không thấu anh. Em chỉ cần nhớ kỹ, anh là chồng của em là đủ rồi. Bà nội, mọi người vẫn chưa nghỉ ngơi sao? Thanh Thu, lại đây, cháu ngoan của bà. Ngồi bên cạnh bà nội này. Bà nội, người đây là... Hôm nay ở buổi tiệc là bà nội làm không đúng. Bà nội xin lỗi cháu. Tiêu Huyền, con cũng lại ngồi xuống đi, chúng ta nói chuyện cho phải lẽ. Lão Thái Quân, có chuyện gì thì cứ nói thẳng đi. Đã như vậy, ta liền nói thẳng. Cháu và lãnh tổng của tập đoàn Kình Thiên rốt cuộc là có quan hệ gì? Ban đầu tập đoàn Kình Thiên hợp tác với tập đoàn Diệp Thị của ta, cũng là cháu ở sau màn ra sức. Không sai, hợp tác ban đầu là cháu gọi điện thoại cho lãnh tổng. Về phần quan hệ giữa cháu và lãnh tổng, chỉ là bạn học đại học bình thường mà thôi. Chỉ là bạn học. Vậy hôm nay cháu mang đến bức Hoa Điểu Sơn Cư Đồ là tác phẩm thật sao? Bức tranh đó ta chưa từng xem, là thật hay giả cũng không rõ. Việc Lãnh Nhược Băng hôm nay đến đây thuần túy là vì trước đây cháu đã giúp cô ấy một việc mà thôi. Sau ngày hôm nay, chúng cháu sẽ không còn quan hệ gì nữa. Tiêu Huyền, anh cầm miệng cho tôi. Tiêu Huyền, những điều cậu nói đều là thật sao? Bà nội, cháu đã nói rồi, loại phế vật như Tiêu Huyền sao có thể quen biết được những nhân vật lớn như lãnh tổng chứ? Phế vật, chính là phế vật. Vậy mà lại vì sự vui vẻ nhất thời trong buổi tiệc sinh nhật bà nội lãng phí ân tình của lãnh tổng như vậy. Diệp Phong, cậu đang nói cái gì vậy? Chẳng lẽ ta nói sai sao? Diệp Thanh Thu, cô đừng nên bảo vệ cái tên phế vật Tiêu Huyền này nữa. Hôm nay nó đại náo tiệc sinh nhật của bà nội, khiến bà nội mất hết mặt mũi. Chuyện này cô đừng hòng cứ như vậy cho qua. Bà nội, Tiêu Huyền anh ấy không cố ý mà. Cháu không cần nói nữa, không coi ai ra gì, vô lễ với trưởng bối. Ta tuyên bố, kể từ bây giờ tống Tiêu Huyền ra khỏi Diệp gia ta. Cháu không đồng ý. Không có chỗ cho cô không đồng ý. Ngày mai cô đi ly hôn với Tiêu Huyền đi. Diệp gia ta không cho phép có loại người như vậy tồn tại. Bà nội. Lão Thái Quân, tốc độ thay đổi sắc mặt của bà không đi đóng phim thì thật đáng tiếc. Cầm miệng, chỗ này có phần cho cậu nói sao? Bà nội, cháu biết
cháu không biết nói lời hay ý đẹp để bà vui lòng, cho nên bà vẫn luôn không thích cháu. Nhưng bà có thật sự để ý đến cảm nhận của cháu không? Cháu tuyệt đối sẽ không ly hôn với Tiêu Huyền. Diệp Thanh Thu, cô hỗn xược. Lão Thái Quân, bà còn dám động thủ nữa thì đừng trách tôi không khách khí. Tốt lắm Diệp Thanh Thu, cô cậy có thằng chồng phế thải chống lưng nên cứng cánh rồi đúng không? Nếu cô bản lĩnh như vậy, vậy thì cô cùng với thằng phế thải này cút khỏi Diệp ra cho tôi. Chẳng lẽ bà thật sự không thích cháu đến vậy sao? Được, cháu đi. Lão Thái Quân, hy vọng các người đừng hối hận với quyết định ngày hôm nay. Xin lỗi, xin vui lòng xuất trình thiệp mời. Không có, là Lãnh tổng mời chúng tôi đến. Nhưng mà cô ấy không đưa thiệp mời cho chúng tôi. Diệp Thanh Thu, cô đang nói đùa đấy sao? Giả sử Lãnh tổng thật sự mời các người, sao có thể đến cả thiệp mời cũng không có? Xem đi, đây chính là thiệp mời Diệp gia tôi có được. Diệp Thanh Thu, cô rời khỏi Diệp gia rồi, sống cũng không ra gì nhỉ? Diệp Khê, tôi sống thế nào liên quan gì đến cô? Tức giận rồi. Diệp Thanh Thu, cô còn mặt mũi nào ở đây nữa? Nếu tôi là cô thì đã tìm cái lỗ nào dưới đất mà chui xuống rồi. Các người nói đủ chưa? Loại như anh thì có tư cách mà lên tiếng ở đây. Cút ngay cho tôi. Đúng đấy, thứ phế vật làm chướng mắt người khác. Muốn tôi cút? Các người còn chưa đủ tư cách. Đồ phế vật ở rể cũng dám ở đây mà sủa với tôi. Tôi lấy mạng anh chỉ là một câu nói thôi. Tiêu Huyền, anh dám động thủ, ông đây lấy mạng anh. Tiêu Huyền, tôi cảnh cáo anh, đây là trước cổng yến tiệc tập đoàn Kình Thiên. Nếu anh dám làm loạn, Lãnh tổng sẽ không tha cho anh đâu. Gọi Lãnh Nhược Băng xuống gặp tôi. Vị tiên sinh này, Lãnh tổng của chúng tôi đâu phải ai muốn gặp là gặp được. Nói hay lắm. Một kẻ ngay cả thiệp mời cũng không có được, còn muốn gặp Lãnh tổng. Tiêu Huyền, sao anh không lên trời luôn đi? Trương Thiên Tứ, chúng tôi có thiệp mời hay không không liên quan đến anh. Thanh Thu, tôi không có ý nhằm vào cô đâu nhé. Tôi đang nói Tiêu Huyền đấy. Mấy năm nay hình như anh ta toàn ở nhà thôi, cũng không có công việc đàng hoàng. Hay là để Tiêu Huyền qua làm tài xế cho tôi đi. Tiêu Huyền, mỗi tháng tôi trả cho cậu 10.000 tiền lương. Thế nào? 10.000. Trương thiếu gia, anh thật hào phóng, không giống như một số người. Tôi thấy ngay cả tư cách lái xe cho Trương thiếu gia cũng không có ấy chứ. Đủ rồi, Tiêu Huyền là chồng tôi. Dựa vào cái gì mà các người nói anh ấy như vậy? Chỉ vì tôi là người nhà họ Trương. Ở Hải Thành, nhà họ Trương tôi chính là trời. Muốn làm trời ở Hải Thành, nhà họ Trương e là chưa đủ tư cách. Thuộc hạ tiếp giá chậm trễ, xin tôn thượng trách phạt. Tôn thượng, sao có thể như vậy? Nhất định là có nhầm lẫn. Đứng lên trước đi. Lãnh tổng, Tiêu Huyền cái đồ phế vật ở rể này sao lại quen biết được người như cô chứ? Có phải ngài có hiểu lầm gì về Tiêu Huyền sao? Lần sau còn nói ra những lời như vậy, tôi sẽ khiến nhà họ Trương các người ở Hải Thành hoàn toàn biến mất. Lãnh tổng, tập đoàn Kình Thiên của các người làm như vậy có phải là quá đáng lắm rồi không? Ở Hải Thành này, nhà họ Trương tôi ít nhiều gì cũng có chút mặt mũi. Tôi cho anh mặt mũi, anh dám nhận không? Chuyển lệnh xuống, hủy bỏ tư cách tham gia của nhà họ Trương. Còn hai người này đuổi ra ngoài cho tôi. Nơi này không phải là nơi mà loại chó mèo nào cũng có thể vào. Lãnh tổng, cô không thể như vậy được. Chúng tôi là người của Diệp gia.
Thanh Thu, cô là người của Diệp gia mà. Bây giờ Tiêu Huyền phát đạt rồi, cô không thể quên gốc gác được đâu. Diệp Khê, cô đừng quên đấy, tôi và Tiêu Huyền đã bị bà nội đuổi khỏi Diệp gia rồi. Đó chỉ là lời nói lúc nóng giận của bà thôi, cô đừng để bụng. Đủ rồi. Ngày đó Tiêu Huyền bị bà nội khiển trách, đã bao giờ thấy các người như vậy đâu. Lẽ nào cô không hề để ý đến tình thân máu mủ sao? Giữa tôi và các người có tình thân máu mủ để nói sao? Tiêu Huyền, chúng ta đi thôi. Chị, chúng ta bị hủy tư cách tham gia tiệc của tập đoàn Kình Thiên rồi. Về nhà ăn nói với bà nội thế nào đây? Ăn nói gì chứ? Nếu không phải bà ấy đuổi Diệp Thanh Thu đi, chúng ta có đến mức như bây giờ không? Trương Thiếu, sao cậu lại ở đây? Đồ khốn kiếp, đây là tên mà cậu nói là thằng ở rể vô dụng đấy sao? Trương Thiếu, tôi thật sự không biết. Rõ ràng là chính Tiêu Huyền câm miệng cho tôi. Chuyện ngày hôm nay tôi nhớ kỹ rồi. Tốt nhất là cậu đừng xuất hiện trước mặt tôi, nếu không lão tự gặp cậu một lần đánh cậu một lần. Trương Thiếu, cậu đừng. Tôn thượng, vậy thuộc hạ xin phép đi chuẩn bị trước. Diệp tổng, dưới lầu có một đơn chuyển phát nhanh của ngài, nói cần ngài đích thân ký nhận. Biết rồi, ta đây xuống ngay. Vào đi. Chuyện gì mà vội vàng vậy? Bẩm Thiên Vương, vừa rồi đội hành động bảo vệ chủ mẫu gửi tin nhắn đến, nói chủ mẫu bị người bắt cóc rồi. Cái gì? Lập tức điều động tất cả tình báo thám tử của Huyền Thiên Điện. Ta muốn trong vòng 10 phút biết được thông tin vị trí của chủ mẫu, ra lệnh cho đội đột kích bắt đầu chuẩn bị cứu viện. Một khi xác định, lập tức triển khai cứu viện. Nếu có ai dám ngăn cản, lấy mạng không tha. Rõ. Lãnh Nhược Băng, gọi điện thoại cho tôi vào giờ này. Chuyện gì? Khởi bẩm tôn thượng, vừa rồi có thủ hạ đến báo, nói có một đám người thế lực lai lịch không rõ đã bắt cóc chủ mẫu đi rồi. Ta hiện tại đang phái người đi cứu. Cái gì? Bất chấp mọi giá phải cứu người về cho ta. Thuộc hạ làm việc bất lực, xin tôn thượng trách phạt. Tình hình bây giờ là thế nào? Lúc chúng ta đến, chủ mẫu đã bị hủy dung rồi, hiện tại đang ở trong phòng phẫu thuật cấp cứu. Có điều ngài yên tâm, hung thủ đã bắt được, tất cả chờ ngài phân phó. Đưa ta qua đó. Hỏi ra được gì chưa, bẩm tôn thượng? Chủ mưu đứng sau là Diệp Khê. Diệp Khê? Với tính tình của Diệp Khê và những người khác, sao có thể sau khi biết thân phận của ta còn dám làm ra chuyện như vậy? Diệp Khê luôn đố kỵ dung mạo xinh đẹp của Diệp tiểu thư, trong lòng oán hận. Trước kia ở Diệp gia không tiện ra tay, hiện tại Diệp tiểu thư đã thoát ly khỏi Diệp gia, cô ta đương nhiên không cần cố kỵ nữa. Chỉ vì cái này, đã như vậy, vậy ta cũng cho cô ta nếm thử nỗi đau bị hủy dung. Tiện thể hỏi xem, rốt cuộc ai là người đứng sau? Được, tôn thượng. Vậy người này xử trí thế nào? Ta không muốn nhìn thấy hắn xuất hiện ở Hải Thành lần thứ hai. Hiểu rồi. Đi bắt Diệp Khê về cho ta. Tuân mệnh. Diệp Khê, lần này Diệp gia của cô phát đạt rồi. Tiêu Huyền cái phế vật kia bỗng chốc trở thành tổng giám đốc tập đoàn Kình Thiên. Cô còn treo lên được đại nhân vật ở đế đô. Sau này cô phải dẫn chúng tôi phát tài đó nha. Tiêu Huyền tên phế vật đó tính là gì? Ở trước mặt Tiêu thiếu, cho dù là 10 Tiêu Huyền cũng không đủ xem. Các người là ai? Mau cút ra cho ta. Cô là Diệp Khê. Tôi chính là Diệp Khê. Các người muốn làm gì? Thả tôi ra. Các người muốn làm gì? Có người muốn gặp cô. Đi với chúng tôi một chuyến. Tiêu Huyền,
Đồ khốn kiếp nhà ngươi, người bắt ta đến đây làm gì? Có phải cô sai người hủy hoại mặt của Thanh Thu? Có phải không? Tiêu Huyền, ta không hiểu ý của anh. Diệp Thanh Thu dù sao đi nữa cũng là em gái ta. Sao ta có thể làm ra chuyện như vậy? Người của cô đã khai ra cô rồi. Ta cho cô một cơ hội cuối cùng. Nói cho ta biết, ai sai khiến cô? Chỉ dựa vào cô, một mình cô, còn chưa đủ gan đó. Ở Hải Thành, còn ai có thể sai khiến ta? Tất cả mọi chuyện này đều do ta tự làm. Ta chỉ là không ưa cái vẻ đắc ý của cô ta, cho nên ta hủy hoại khuôn mặt của cô ta. Anh có thể làm gì ta? Chuyện này để sau rồi xử lý. Ta đã cho cô một cơ hội rồi. Là tự cô không biết trân trọng, đến mức bị người ta coi là quân cờ bỏ đi rồi, mà còn mong chờ người khác đến cứu cô. Cô yên tâm, ta không lấy mạng cô. Nhưng những gì mà Thanh Thu đã phải chịu, cô đừng hòng trốn thoát một tội nào. Nhớ kỹ, sau khi trở về nói với Tiêu Thành Minh, nếu như hắn muốn thử ta, cô đưa con dao này cho hắn. Cô xem hắn có dám làm gì. Mặt của Thanh Thu không? Tiêu Huyền, anh mất mạng không yên thân đâu. Tôn thượng, thứ ngài cần ta đã lấy về rồi. Vất vả rồi. Anh đừng qua đây, ta bây giờ xấu xí lắm. Thanh Thu, đây là thuốc mỡ ta tự điều chế. Mỗi ngày em bôi một ít, không bao lâu sau sẽ khỏi hẳn thôi. Hơn nữa sẽ không để lại bất kỳ vết sẹo nào. Thật sao? Ta đã bao giờ lừa em đâu. 3 ngày sau. Hình như thật sự đẹp hơn trước rồi. Vốn dĩ em đã rất xinh đẹp rồi. Bà nội, Diệp Thanh Thu, cô mang theo Tiêu Huyền về Diệp ra một chuyến. Ta bây giờ không còn là người nhà họ Diệp nữa rồi. Láo xược, Diệp Thanh Thu, nếu như cô không trở về, ta sẽ xóa tên cha mẹ cô khỏi gia phả họ Diệp. Bà. Tiêu Huyền, bà muốn em dẫn anh về nhà họ Diệp một chuyến. Em sợ sao? Em chỉ sợ họ làm khó anh. Em không cần lo cho anh, họ không dám làm gì anh đâu. Mặt của cô sao lại lành rồi? Diệp Thanh Thu, tại sao cô lại tìm người hủy hoại mặt của Diệp Khê? Mặt của cô sao lại lành rồi? Là thuốc của Tiêu Huyền chữa khỏi. Nếu có thuốc chữa khỏi rồi thì mau chóng lấy ra đây. Tiêu Huyền, chỉ cần có thể chữa khỏi vết sẹo trên mặt Diệp Khê, chuyện trước đây ta có thể bỏ qua hết. Bỏ qua hết? Các người cũng xứng sao? Tiêu Huyền, cầu xin anh cho tôi thuốc đi. Trước đây là tôi không đúng, tôi xin lỗi. Tiêu Huyền, anh muốn thế nào thì mới cho chúng tôi thuốc? Muốn thuốc sao? Được thôi, nhưng ta muốn bà ta xin lỗi ta. Tiêu Huyền, cậu đừng quá đáng. Vậy thì không còn gì để nói nữa. Bà nội. Tiêu tiên sinh, trước đây là ta sai rồi. Ta xin lỗi cậu. Bà nội, câm miệng cho ta. Tiêu Huyền, lần này cậu hài lòng rồi chứ? 1 giờ sau sẽ có người đưa thuốc tới. Chúng ta đi thôi. Tiêu thiếu, đều điều tra rõ ràng rồi. Hải Thành hiện tại có thực lực nhất là tập đoàn Kình Thiên, mà ông chủ đứng sau bọn họ chính là Tiêu Huyền. Xem ra đệ đệ của ta vẫn là có chút bản lĩnh. Nhưng mà không sao, ta cũng có thể khiến hắn biết rốt cuộc là ai hơn ai. Tôn thượng, mấy ngày nay Tiêu Thành Minh ở Hải Thành thành lập tập đoàn Thiên Thịnh, cướp mất của chúng ta mấy mối làm ăn.
Tùy hắn đi, không đủ tạo thành uy hiếp cho chúng ta. Không ngờ nhiều năm như vậy rồi, hắn làm việc vẫn là sợ đầu sợ đuôi như vậy. Nếu không phải có Tiêu gia chống lưng, Tiêu Thành Minh hắn tính là gì? Lần này trước cứ cho hắn nếm chút ngọt ngào, đợi đến lần sau cả những khoản nợ trước đây cùng nhau thanh toán. Lâu rồi không gặp nha, Tiêu Huyền. Vừa nghe nói bây giờ cậu là con rể của nhà họ Diệp. Quả nhiên, phế vật có đi đến đâu vẫn là phế vật. Nhiều năm như vậy không gặp, miệng vẫn thối như vậy. Hai người các ngươi dạy dỗ hắn cho ta. Nhiều năm như vậy rồi, anh vẫn không có chút tiến bộ nào. Tiêu Huyền, ta chính là người thừa kế chính thống Tiêu gia. Cậu chẳng qua chỉ là một kẻ bị Tiêu gia ta vứt bỏ mà thôi. Cậu lại dám vô lễ với ta như vậy? Anh, một kẻ chỉ biết ăn chơi trác táng, phế vật. Cậu chờ đó cho ta. Năm đó bị tiên đoán sẽ mang đến cho Tiêu gia tai họa ngập đầu, nên bị đuổi ra ngoài. Kẻ gây tai họa cho Tiêu gia thật sự là ta sao? Đã xảy ra chuyện gì vậy? Anh trai ta đến Hải Thành rồi. Anh trai anh? Sao trước giờ chưa từng nghe anh nhắc tới hắn? Bởi vì ta và hắn đã sớm tuyệt giao rồi. Hiện tại chỉ có em là người nhà của ta. Vậy anh? Ta không phải sợ hắn, chỉ là người này âm hiểm xảo trá. Lần trước em bị bắt cóc chính là do hắn. Là hắn. Nhưng không sao, sau này ta nhất định sẽ bảo vệ tốt cho em. Tiêu Thành Minh đã tự mình đưa tới cửa, vậy ta nhất định sẽ chiêu đãi người thật tốt. Anh còn mặt mũi tới đây? Ta đều bị anh hại đến mức suýt chút nữa là hủy dung rồi. Chẳng phải không sao rồi sao? Hơn nữa, ta là tới giúp cô. Cô không muốn báo thù sao? Anh định làm gì? Lãnh Nhược Băng. Tôn thượng vừa nhận được tin có người muốn động vào công ty của chủ mẫu. Điều tra rõ là ai làm chưa? Là Diệp gia. Đằng sau còn có bóng dáng của Tiêu Thành Minh. Tiêu Huyền, anh vào trong đó ngàn vạn lần đừng kích động. Cho dù như thế nào, bọn họ đều là người của Diệp gia. Việc công ty của tôi bị điều tra, có phải là các người làm không? Cô đừng tùy tiện vu khống. Hơn nữa, là chúng ta làm thì sao? Diệp gia ta nuôi cô lớn như vậy, sản nghiệp của cô cũng nên thuộc về Diệp gia chúng ta. Chẳng lẽ cô cho rằng trèo lên được tập đoàn Kình Thiên là có thể đứng trên đầu chúng ta mà làm càn sao? Vậy nên cô thừa nhận động tay với công ty của Thanh Thu rồi chứ gì? Chúng ta động tay thì sao nào? Diệp Thanh Thu cô ta ăn cây táo rào cây sung, tính là cái thá gì? Bà nội, chuyện này bà nội cũng biết. Chuyện này vốn dĩ là cô sai trước. Nếu như cô có thể cùng tập đoàn Diệp Thị chia sẻ nghiệp vụ, thì làm sao có thể xảy ra chuyện như ngày hôm nay? Có điều, nếu như cô bằng lòng để Tiêu Huyền giao ra phương thuốc xóa sẹo, chuyện này ta có thể bỏ qua. Bà nói như vậy, người làm sai lại thành chúng ta rồi. Tiêu Huyền, nếu như cậu sớm nói cậu là tổng giám đốc của tập đoàn Kình Thiên, sớm ủng hộ tập đoàn Diệp Thị chúng ta, thì làm sao có thể phát triển thành đến cái tình trạng như ngày hôm nay? Đủ rồi. Tiêu Huyền, chúng ta đi. Các người quá làm ta thất vọng rồi. Diệp Thanh Thu, cô đi rồi đừng hối hận.
Người hối hận nên là các ngươi mới đúng. Động thủ đi. Động thủ. Anh thật cho rằng Diệp gia ta là quả hồng mềm sao? Anh động nổi sao? Vậy thì cứ chờ xem sao. Chị, sao vậy? Cổ phiếu của tập đoàn Diệp Thị đột nhiên bị một nguồn vốn thần bí từ nước ngoài tấn công. Giá cổ phiếu giảm mạnh. Diệp, phần lớn các nhà cung cấp của tập đoàn Diệp Thị đồng thời hủy bỏ hợp tác. Nói là chúng ta vi phạm hợp đồng, bắt chúng ta bồi thường tiền vi phạm hợp đồng. Có phải là anh làm không? Ta chỉ là một tên phế vật ở rể. Ta nào có bản lĩnh này. Các người tìm nhầm người rồi. Bà nội, chuyện này nhất định là Tiêu Huyền làm. Bà nội mau dạy dỗ hắn đi. Diệp Thanh Thu, chuyện này có phải là Tiêu Huyền làm không? Hiện tại ta không còn là người của Diệp gia nữa rồi. Bà nội. Vợ, đều qua rồi. Sau này ta tuyệt đối sẽ không để bất cứ ai ức hiếp em. Vẫn là nên cho bọn họ một con đường sống đi. Chỉ cần bọn họ không chủ động gây sự nữa, ta sẽ cân nhắc tha cho bọn họ một con đường sống. Vẫn còn biện pháp. Tìm Tiêu Thành Minh. Hắn ta là người của Tiêu gia ở đế đô đó. Sao không nghe máy vậy? Xem ra chúng ta bị người ta bỏ rơi rồi. Sao có thể như vậy? Đều tại bà nội. Tất cả mọi chuyện đều do bà nội gây ra. Nếu không phải trước đây bà đối xử với Tiêu Huyền như vậy, chúng ta nhất định sẽ không ở tình cảnh như bây giờ. Bây giờ Diệp gia đã tiêu đời. Bà chính là tội đồ. Cô. Diệp tổng, tài liệu này cần ngài ký tên. Diệp tổng, vừa nhận được tin tập đoàn Diệp Thị phá sản rồi. Diệp lão thái quân nhập viện rồi. Cái gì? Mau chuẩn bị xe đến bệnh viện. Bà ơi, cuối cùng bà cũng tỉnh rồi. Không ngờ người ở bên cạnh tôi cuối cùng lại là cháu. Tình trạng bệnh nhân hiện tại khá nghiêm trọng, đã là ung thư giai đoạn cuối rồi. Không còn nhiều thời gian nữa đâu. Mọi người hãy ở bên cạnh bà ấy thật tốt nhé. Đồ ngốc. Người sống ai rồi cũng phải mất. Tôi sống đến lần này tuổi rồi, đã quá đủ rồi. Chỉ tiếc là bà nội xin lỗi cháu, Tiêu Huyền. Nửa tháng sau. Tiêu Huyền, ta vẫn luôn nghĩ ta sẽ hận bà. Không ngờ cuối cùng nhìn thấy bà như vậy, ta vẫn có chút không đành lòng. Thay vì đau khổ nằm trên giường chịu tội, thì đây đối với bà ấy là kết quả tốt nhất rồi. Người đã mất hãy để họ ra đi. Chúng ta vẫn phải sống tốt cuộc sống của mình. Tiêu thiếu, cậu nhất định phải cứu tôi. Lúc đầu là cậu bảo tôi ra tay với Thanh Thu, bây giờ Tiêu Huyền diệt Diệp ra rồi, cậu không thể mặc kệ tôi được. Diệp Khê, đừng vội, có gì từ từ nói. Tiêu thiếu, lúc đầu là cậu. Lúc đầu tôi chỉ cho cô lời khuyên thôi. Cô đừng có vu oan giá họa cho tôi. Tiêu thiếu, lúc đầu cậu đã nói nhất định sẽ bảo vệ tôi. Cậu không thể như vậy được. Diệp ra các người chẳng qua chỉ là công cụ để tôi thử thằng phế vật Tiêu Huyền kia, một hòn đá lót đường mà thôi. Bây giờ cô đã hết giá trị lợi dụng rồi, tôi dựa vào cái gì phải bảo vệ cô? Đưa ra ngoài cho tôi. Tiêu thiếu. Tiêu thiếu. Tiêu Huyền, mọi chuyện càng ngày càng thú vị rồi đây.
đã tìm được hành tung của Tiêu Thành Minh chưa? Bẩm tôn thượng, ở hộp đêm Hải Thành. Đã điều tra ra mục đích Tiêu Thành Minh đến Hải Thành chưa? Hình như là chỉ thị của tầng lớp thượng lưu Tiêu gia là đến đây để chèn ép ngài. Chèn ép tôi? Tốt lắm Tiêu gia, đi theo tôi đến hộp đêm Hải Thành. Tiêu thiếu, bên Tiêu gia truyền đến tin tức. Lão gia tử, vậy mà lại để tôi ở Hải Thành so tài với thằng phế vật Tiêu Huyền kia. Hắn chỉ là một tên phế vật, dựa vào cái gì? Tiêu thiếu, cẩn trọng lời nói, trên kia tự nhiên có suy nghĩ của trên kia. Anh đang dạy tôi làm việc sao? Hắn chỉ là một tên phế vật bị Tiêu gia tôi đuổi ra ngoài. Tôi muốn bóp nát hắn, dễ như diệt một con kiến. Hôm nay ông đây cứ đứng đây. Anh muốn bóp nát tôi thế nào? Tiêu Huyền, cái loại phế vật bị Tiêu thị đá ra khỏi cửa như cậu, không ngờ tự mình đưa xác đến. Cái loại chuyện tôi ghét nhất trên đời này là bị người khác chỉ tay vào mặt. Tiêu Huyền, mày muốn mất mạng sao? Đánh mày thì sao? Cần lý do sao? Mày, Tiêu Huyền, mày đã chọc giận tao rồi. Người đâu? Tiêu Huyền, không phải mày rất giỏi đánh nhau sao? Để tao xem thử, mày đánh được mấy người? Chỉ là một đám gà đất chó xanh. Đám người này đều là tinh anh được huấn luyện bài bản. Một người địch nổi 10 người. Mày cứ từ từ mà hưởng thụ đi. Xử lý hắn một trận nên thân cho tao. Các người lên hết đi. Tiêu thiếu, cái đám tinh anh mà anh nói xem ra cũng chỉ có thế mà thôi. Tiêu Huyền, mày đừng vội mừng, tao nhất định sẽ khiến mày trả giá. Tao ngược lại muốn xem thử mày có thể khiến tao trả giá thế nào. Tiêu Thành Minh, nếu không nhờ Tiêu gia che chở cho mày, mày tính là cái thá gì? Tiêu Huyền, loại phế vật bị Tiêu gia tao đuổi ra khỏi cửa như mày, có tư cách gì nói những lời này? Người thừa kế Tiêu gia, tao chờ mày đến báo thù tao. Một đám phế vật, đứng lên hết cho tao. Đi liên hệ các đại gia tộc ở Hải Thành, cứ nói là Tiêu thị ta muốn đến Hải Thành phát triển. Kẻ nào mà còn dám hợp tác với tập đoàn Kình Thiên thì chính là đối đầu với Tiêu thị đế đô ta. 3 ngày sau, tập đoàn Thiên Thịnh. Quả nhiên nghe danh không bằng gặp mặt, Tiêu thiếu quả nhiên là nhân tài. Tiêu thiếu, ngàn dặm xa xôi từ đế đô chạy đến đầu tư vào cái Hải Thành nhỏ bé này của chúng tôi, thật sự là may mắn cho Hải Thành chúng tôi. Chư vị không cần phải khách sáo như vậy, mong ngồi. Tiêu thị đế đô ta đã thành lập tập đoàn Thiên Thịnh ở Hải Thành, mà chư vị có mặt ở đây sau này đều là những đối tác hợp tác lâu dài của tập đoàn Thiên Thịnh ta. Hôm nay triệu tập chư vị đến đây là có một chuyện muốn thương lượng với mọi người, mong chư vị cho Tiêu mỗ một chút mặt mũi. Tiêu thiếu, ngài có gì cứ nói thẳng, chỉ cần có thể giúp được, Trương gia ta tuyệt đối hết lòng giúp đỡ. Vương gia ta cũng vậy, Triệu gia ta đồng ý, Lý gia ta cũng không có vấn đề. Rất tốt, vậy ta cũng nói thẳng luôn, hôm nay mời mọi người đến đây là muốn nhờ mọi người giúp tôi đối phó với một người ở Hải Thành này, mà lại có người dám đắc tội Tiêu thiếu. Cậu nói tên ra xem, Trương gia tôi sẽ là người đầu tiên khiến hắn ta phải trả giá. Ai muốn tôi phải trả giá? Tiêu Huyền, lại là cậu. Ai cho phép cậu vào đây? Cút ra ngoài. Không cần để ý đến tôi, mọi người cứ tiếp tục. Tiêu Huyền, cậu đừng quá đáng. Sao? Cầm hết rồi. Vừa nãy không phải nói rất hăng sao? Hắn ta chẳng qua chỉ là một tên bị Tiêu gia tôi đuổi ra khỏi nhà mà thôi, có gì đáng sợ chứ? Tiêu Huyền, mặc dù không biết cậu gặp được vận may gì mà lại leo lên được vị trí tổng tài tập đoàn Kình Thiên, nhưng lúc trước tôi có thể đuổi cậu ra khỏi Tiêu gia, bây giờ cũng có thể đuổi cậu ra khỏi Hải Thành. Nói xong rồi chứ? Tiêu đại thiếu gia, nếu như cậu chỉ có chút bản lĩnh này thôi thì có hơi khiến tôi thất vọng đấy. Còn có các người nữa là muốn cùng hắn ta
đối phó với tập đoàn Kình Thiên của tôi sao? Tiêu Huyền, tôi chỉ là đi ngang qua thôi, tôi đi ngay đây. Tôi đột nhiên nhớ ra, ông nội tôi bảo tôi về nhà có chút việc. Tại hạ ở nhà cũng có việc, lần sau gặp lại. Một đám khốn kiếp, các người cứ chờ đấy cho tôi, Tiêu đại thiếu gia. Xem ra, đám người này của anh đều không muốn cùng anh đối phó với tôi rồi. Đi thôi. Tiêu Huyền, tôi sẽ không tha cho cậu đâu. Người đâu? Tiêu thiếu, có gì sai khiến? Các người làm ăn kiểu gì mà để Tiêu Huyền xông vào vậy hả? Nữ nhân kia thân thủ quá lợi hại, chúng ta căn bản đánh không lại. Phế vật. Đi điều tra cho tôi hành tung của Diệp Thanh Thu. Tiêu Huyền, đợi đến khi tôi bắt được Diệp Thanh Thu, tôi xem cậu còn vanh váo kiểu gì nữa. Lần này điều thêm vài tổ chiến đấu đến đây, bảo vệ tốt cho Thanh Thu của tôi. Tôn thượng, đối phó với Tiêu Thành Minh cũng cần phải thận trọng như vậy sao? Thủ đoạn Tiêu Thành Minh vốn dĩ vô cùng đê tiện, tôi thì không sao cả, chỉ sợ Thanh Thu vì vậy mà bị tổn thương. Chuyện trước kia đã xảy ra, tôi không muốn xảy ra lần thứ hai. Thuộc hạ hiểu rồi. Sao anh cứ ngày nào cũng theo em vậy? Em đâu phải con nít 3 tuổi, cũng đâu có lạc đường. Gần đây Hải Thành xuất hiện một tên điên, anh sợ nó hại người. Em đi đâu? Chẳng lẽ em đi vệ sinh anh cũng phải theo sao? Người đâu? Bẩm chủ thượng, kẻ bắt cóc chủ mẫu đã thừa lúc chủ mẫu đi vệ sinh để ra tay. Đến khi chúng tôi kịp phản ứng lại thì người đã bị mang đi rồi. Nhưng ngài cứ yên tâm, người của chúng tôi đã đuổi theo rồi, sẽ nhanh chóng tìm lại được chủ mẫu thôi. Điều tra cho tôi xem Tiêu Thành Minh đang ở đâu. Tiêu Huyền, cậu phát điên cái gì vậy? Tiêu Huyền, cậu bình tĩnh lại đi, nói Diệp Thanh Thu ở đâu? Nói đi chứ. Tự mình làm mất phụ nữ của mình, tự đi mà tìm. Đến tìm tôi làm gì? Không nói. Không nói thì có thể đi chầu trời được rồi. Tôn thượng, đã tìm được rồi, địa chỉ đã gửi cho ngài rồi. Hiện tại vẫn chưa có bằng chứng trực tiếp chứng minh là do hắn làm. Tôi đã bảo rồi mà, không phải do tôi chứ gì. The film was translated and narrated by M Media. Hắn tìm được các người rồi, mau chóng đưa người đến đây. Chuyện gì vậy? Chủ thuê nói là đã tìm đến rồi. Nhỏ tiếng thôi. Mày quên chủ thuê đã nói gì rồi sao? Không được để lộ hắn ta. Chủ thuê còn nói gì nữa? Bảo chúng ta đưa cô ta đến đó. Nhanh lên đi. Hiếm khi mới gặp được một mỹ nhân như vậy. Cứ vậy thả đi chẳng phải quá tiếc sao? Đừng có gây thêm chuyện nữa. Sợ gì chứ? Trường hợp nào mà chúng ta chưa trải? Mày là ai? Dám quấy rầy chuyện tốt của ông nội mày? Chán sống. Khốn kiếp. Bảo bối, anh xin lỗi, anh đến muộn rồi. Em cứ tưởng rằng em sẽ không bao giờ gặp lại anh nữa.
Không sao, anh đưa em về nhà. Không có gì đáng ngại, chỉ là vết thương ngoài da thôi. Vài ngày nữa là khỏi thôi. Tiêu Huyền, lão tử nhất định sẽ trả lại gấp bội cho mày. Đã qua lâu như vậy rồi, sao đến một cuộc điện thoại cũng không gọi lại vậy? Là không muốn tiền nữa rồi sao? Đồ vô dụng. Nếu không phải sợ bại lộ, tôi cần gì phải nhờ đến một đám người vô dụng như các người làm việc chứ? Vẫn phải tự mình ra tay. Mấy ngày nay em đừng đến công ty nữa, cứ ở nhà nghỉ ngơi đi, khỏe lại rồi nói tiếp. Sao vậy, chỗ nào không khỏe sao? Có một chuyện đang phân vân có nên nói cho anh biết hay không. Chuyện gì? Lúc em bị bắt cóc, em mơ hồ nghe thấy người đó nói chủ thuê, nhưng em không biết có nghe rõ hay không nữa. Tiếng bọn họ nói chuyện nhỏ quá. Không sao đâu, anh sẽ điều tra rõ ràng. Nếu phía sau có người, anh nhất định sẽ lôi hắn ta ra. Được không? Em nghỉ ngơi trước đi. Tôn thượng, chúng tôi đã điều tra rõ ràng rồi. Mấy tên bắt cóc chủ mẫu là sát thủ trên web đen. Còn tin tức về chủ thuê thì sao? Chúng tôi đã thông qua kênh đặc biệt để điều tra rõ. Người thuê chính là Tiêu Thành Minh. Quả nhiên là hắn. Thông báo xuống. Tôi muốn Tiêu Thành Minh từ đâu đến trở về chỗ đó. Rõ. Anh về rồi đây, còn mang cả món em thích ăn về nữa. Có chuyện rồi. Điều tra cho tôi tung tích của Tiêu Thành Minh. Nhanh. Tiêu Thành Minh, tốt nhất là anh đừng làm loạn. Nếu không, Tiêu gia cũng không bảo vệ được anh đâu. Tỉnh rồi. Người này giữa đôi lông mày có vài phần tương tự với Tiêu Huyền. Chắc là anh trai của anh ta, Tiêu Thành Minh rồi. Rốt cuộc anh muốn làm gì? Tiêu Huyền nâng niu cô như bảo bối, chẳng phải vẫn bị tôi có được sao? Tình hình bây giờ xem ra, Tiêu Huyền cũng chỉ có thế. Xinh đẹp đấy. Chẳng trách người đàn bà Diệp Khê kia còn muốn hủy hoại cô. Hay là cô theo tôi đi. Đừng hòng. Đừng vội, đợi tôi dẫm Tiêu Huyền dưới chân, cô sẽ thay đổi chủ ý thôi. Tiêu Huyền, anh nhất định không được xảy ra chuyện gì đấy. Tôn thượng, đã tra được tung tích của Tiêu Thành Minh. Địa chỉ đã được đồng bộ vào điện thoại của ngài. Lập tức hành động. Vâng. Cô cứ nghe theo Tiêu tổng đi, cứng đầu chỉ có một kết cục thôi, đồng ý sớm còn có thể tránh được chút tội. Nói tử tế với cô mà cô không nghe, có phải sống chán rồi không? Xin lỗi Thanh Thu, anh đến muộn rồi. Em sợ anh xảy ra chuyện. Anh không sao là tốt rồi. Chúng ta về nhà. Người đâu? Tiêu tổng. Đồ vô dụng.
Thanh Thu, anh đã sắp xếp người bảo vệ em. Mấy ngày nay, em cứ yên tâm ở nhà đi, nhất định không được đi đâu cả, biết chưa? Anh định đi đâu? Đợi anh giải quyết những kẻ làm hại em sẽ không bao giờ bị đe dọa nữa. Nhưng lỡ như, không có lỡ như, anh sẽ bình an vô sự trở về. Anh hứa với em. Vâng. Tôn thượng, có cần dùng lực lượng của Huyền Thiên Điện để giải quyết Tiêu Thành Minh không? Làm thịt gà cần gì dao mổ trâu? Tiêu Thành Minh cái loại không có đầu óc đó, một mình tôi là đủ rồi. Chuyện tôi giao cho cô làm thế nào rồi? Đã làm theo lời ngài dặn, thu mua toàn bộ nguyên liệu thô mà tập đoàn Thiên Thịnh cần. Sau này tất cả các nhà cung cấp cũng chỉ cung cấp hàng cho tập đoàn Kình Thiên mà thôi. Tập đoàn Thiên Thịnh ở Hải Thành đã không còn dư địa phát triển nữa rồi. Rất tốt. Tôi muốn Tiêu Thành Minh phải giống như cún nhà có tang, cút khỏi Hải Thành, không bao giờ dám bén mảng đến nữa. Văn phòng tổng tài tập đoàn Thiên Thịnh. Tiêu tổng không hay rồi, nhà cung cấp vừa gọi điện đến, nói là nguyên liệu thô chúng ta cần đã bị người ta mua đứt với giá cao rồi. Hơn nữa, sau này sẽ không cung cấp cho chúng ta nữa. Cái gì? Vậy những nhà cung cấp khác thì sao? Đã liên hệ hết rồi, bọn họ nói không còn nguyên liệu. Bây giờ toàn bộ thị trường đều không thể mua được nữa rồi. Là ai đang gây sự với tập đoàn Thiên Thịnh vậy? Không muốn sống nữa sao? Là tập đoàn Kình Thiên đứng sau mua đứt đấy. Lại là Tiêu Huyền. Còn có cách nào khác không? Hiện tại trong tay các công ty khác ở Hải Thành chắc là vẫn còn một ít nguyên liệu, có thể thu mua từ họ để ứng phó tạm thời. Vậy còn không mau đi liên hệ với họ, chờ tôi đi xử lý sao? Đồ vô dụng. Vâng, tôi đi ngay đây. Thế nào rồi? Nghĩ kỹ chưa? Giá cao như vậy chắc là không có gì đáng để do dự chứ. Tiêu tổng, không phải là chúng tôi không chịu bán, chỉ là chúng tôi đem nguyên liệu cho anh rồi thì công ty của chúng tôi cũng không giữ được. Tôi mặc kệ các người có giữ được hay không, tôi đã nói là muốn thì các người phải đưa. Tiêu gia tôi đâu phải là cái công ty nhỏ bé như các người có thể chống lại. Trời cao hoàng đế xa, tay của Tiêu gia anh còn có thể vươn tới Hải Thành sao? Tiêu Huyền, lại là cậu. Tiêu Thành Minh, công ty của anh sắp xong rồi, còn tâm trí ở đây mà nói chuyện phiếm. Cậu có ý gì? Tiêu tổng không hay rồi, nhân viên công ty đều bỏ chạy hết rồi, cấp cao của công ty cũng không liên lạc được nữa. Tiêu Huyền, có phải là cậu làm không? Tiêu Thành Minh, Hải Thành không phải là nơi anh có thể ở lại, anh vẫn nên ngoan ngoãn cút về đế đô đi. Tiêu Huyền, cậu chán sống. Tiêu Huyền, cậu đừng ngông cuồng, sau lưng tôi còn có Tiêu gia chống lưng. Cậu chỉ là một tổng giám đốc tập đoàn Kình Thiên ở Hải Thành, có gì đáng ngông cuồng chứ? Hở miệng ra là Tiêu gia, ngậm miệng cũng là Tiêu gia. Tiêu Thành Minh, mất Tiêu gia anh sống không nổi nữa đúng không? Tiêu Huyền, cậu đừng đắc ý, cút về đế đô đi. Nói với đám người Tiêu gia đó, những chuyện năm đó bọn họ đã làm, lão tử không quên chuyện nào đâu. Bảo bọn họ rửa sạch cổ, ngoan ngoãn chờ lão tử đến. Làm em sợ quá đi mất. Cuối cùng anh cũng về rồi. Đồ ngốc, tôi đã nói rồi, tôi sẽ bình an vô sự trở về.